Con của Chi Lộc là Chi Đại Luân, cũng thi đỗ tiến sĩ. Chi Thư Biện nhân từ, không nỡ để người quan, không cần báo đáp, giúp cho người. Do đó phước tự nhiên. 10 câu chuyện kể trên, tuy mỗi người mỗi việc khác nhau, song tất cả đều là làm việc thiện. Nếu nhân loại kỹ hơn, làm việc thiện có thể phân làm thật giả, ngay thẳng, tà vậy là âm dương, lớn nhỏ khó dễ, vân vân. Mỗi loại đều có đạo lý của nó, phải phân biệt rõ. Nếu chỉ lo làm việc thiện mà không biết đạo lý làm việc thiện, dễ đưa đến khoe khoang, tự đắc. Nhiều khi lại không phải là làm việc thiện mà là đang tạo tội. Như vậy há không phải là cực nhọc, vô ích, oan uổng lắm hay sao? Nay sẽ thuyết minh về đạo lý làm thiện nói trên. 1. Sao gọi là làm thiện có thật có giả? Vào thời Nguyên, có mấy vị nho học đi tham kiến Hòa thượng Trung Phong ở núi Thiên Mục, hỏi rằng: nhà Phật nói thiện ác báo ứng như bóng theo hình, vậy sao hiện đây có người làm thiện mà con cháu trái lại không hưng vượng? Có người làm ác mà con cháu lại phát đạt, vậy lời Phật nói về thiện ác không chứng cứ. Hòa thượng Trung Phong đáp: người bình thường bị kiến dại thí tục che lấp, tâm sáng suốt chưa từng được là tẩy gọi, và pháp nhãn chưa mở, nên nhiều khi họ cho rằng hành vi làm thiện đó là làm ác, hành vi làm ác lại là làm thiện. Ta làm sai nhiều lúc không biết, là tự trách mình điên đảo, lại oán trời trách đất. Bảo là báo ứng không đúng. Mọi người lại hỏi: thiện là thiện, ác là ác, sao lại có chuyện thiện ác trái ngược? Hòa thượng Trung Phong nói: làm việc lợi ích cho người gọi là thiện, làm chỉ có lợi cho mình gọi là ác. Làm việc lợi ích cho người, dù có mắng chửi đánh đập cũng là thiện. Còn việc chỉ có lợi cho mình, cho dù cung kính lễ độ,
người cũng gọi là ác. Cho nên một người làm được việc thiện khiến cho người khác có được lợi ích gọi là cũng tức là việc thiện chân thật, còn chỉ muốn mình được lợi ích gọi là việc tư, tức là việc thiện giả dối. Lại nữa, việc thiện xuất phát từ lương tâm, từ bi của mình gọi là chân thật. Còn việc thiện điếu chỉ có hình thức làm cho người ta thấy mà thôi thì gọi là giả dối. Lại nữa, làm việc thiện không cầu quả báo, không có chấp trước, đó là chân thật. Xong muốn chấp vào mục đích nào, có tâm mong cầu quả báo ứng để làm thiện, đó là giả dối. Những việc làm thiện như vậy mình phải cẩn thận suy xét mới được. Sao gọi là ngay thẳng và tà dại? Hiện nay người ta trông thấy kẻ cẩn thận, không cứng cỏi, phần lớn đều khen người đó là người lương thiện. Và rất tôn trọng họ. Song thánh hiền thời xưa lại rất quý trọng người có chí khí, quyết hướng đến trước hoặc kẻ giữ mình trong sạch, không chịu xu thời, bởi vì hạng người này mới có ý chí, mới có can đảm gánh vác trách nhiệm, có thể dạy họ, khiến họ tiến bộ. Còn những người xem có vẻ là người tốt, cẩn thận lại là vô dụng. Tuy ở trong làng xóm mọi người ưa thích, song vì cá tính của họ yếu đuối, sống mặc theo thế tục, không có chí khí, cho nên thánh nhân bảo hạng người đó là tên giặc, làm hại đến đạo đức. Như thế mà xét thì người phàm tục nói quan điểm thiện ác, thực ra trái với lời của thánh nhân. Người phàm tục bảo là thiện, thánh nhân lại cho nó là ác. Người phàm tục bảo là ác, thánh nhân lại cho nó là thiện. Từ phương diện này suy ra những việc khác. Người phàm tục thích hay không thích, cái gì cũng đều trái với thánh nhân. Thiện
thiện thần gia hộ người thiện. Và nhân quả báo ứng. Khế hợp với quan điểm thánh nhân. Song nhiều lúc lại không hợp với quan niệm của người phàm tục. Cho nên phàm làm việc thiện quyết không thể bị âm thanh, sắc tướng mà mình ưa thích lợi dụng, nắm bắt đi theo cảm giác. Cần phải sáng suốt tư duy, chỗ khởi tâm, động niệm của mình, gội sạch những tâm niệm bất chính, cầu danh, giả dối, trở lại tâm chí thành thanh tịnh. Cho nên việc thiện nếu xuất phát từ tâm của người đó là ngay thẳng. Còn như ôm lòng cầu danh, lấy lòng người khác, đó gọi là tà dại. Nếu xuất phát từ tâm tôn trọng của người khác thì gọi là ngay thẳng. Còn như có chút coi thường, đùa giỡn, đó là tà dại. Nhưng điều này phải suy xét rõ ràng. 3. Gọi là việc thiện có tâm, có dương. Phàm người làm việc thiện được người ta biết đến gọi là dương thiện. Làm việc thiện mà không có biết đến thì gọi là âm đức. Người có âm đức, Long thần hộ pháp đều biết và bảo hộ, phước đức tự nhiên cũng đến. Người có dương thiện, mọi người đều biết, khen ngợi, hưởng được là tiếng thơm trong đời. Song phải chú kiến, tiếng khen trong đời là dễ khiến lòng người kiêu ngạo. Thường gặp những tai nạn bất ngờ như một người không có sai lầm, vì lại là bị oan uổng, vô duyên, vô cớ, bị người giáng cho là tiếng ác. Nhưng có khi con cháu của họ lại được thành đạt. Cho nên dương thiện có âm đức, có sự sai khác, vì thế không thể là không suy xét kỹ. Sao gọi là việc thiện có đúng có sai? Thuở xưa vào thời Xuân Thu, nước Lỗ có một luật định: nếu người nước Lỗ bị nước khác bắt đi làm nô lệ mà có ai dùng tiền chuộc ra thì người đó có thể đến quan phủ lãnh tiền thưởng. Xong học trò của Khổng Tử là Tử Cống tuy giúp chuộc nô lệ ra lại không chịu nhận tiền thưởng. Ông không nhận tiền
chủ ý chỉ vì là giúp người mà không phải vì tiền thưởng. Chốn là rất tốt, nhưng khi Khổng Tử nghe được, không vui, bảo: việc này Tử Cống đã làm sai. Phàm thánh hiền làm việc gì phải nghĩ đến việc làm của mình sau này sẽ ảnh hưởng đến phong tục tốt đẹp. Như vậy bảo dắt dẫn nhân dân trở nên người tốt, mà không nên vì cá nhân mình cảm thấy thích là làm. Hiện nay người trong nước lỗ phần nhiều là nghèo. Nếu cho nhận tiền thưởng là tham tài thì người ta sẽ sợ mang tiếng tham tài và không có tiền, nên không chịu đi chuộc những người nô lệ. Như vậy e rằng sau này sẽ không có ai đi chuộc những người bị bắt làm nô lệ. Tử Lộ thấy một người té xuống sông, liền cứu người đó lên bờ. Người đó đem một con trâu đến biếu tạ Tử Lộ. Tử Lộ liền nhận. Khổng Tử biết việc là rất vui vẻ, bảo: từ nay về sau, trước nước Lộ sẽ có người chủ động cứu vớt người rơi xuống sông. Qua hai câu chuyện trên, chúng ta thấy nhìn theo con mắt thế tục là Tử Cống không nhận tiền thưởng là tốt. Tử Lộ nhận con trâu là không tốt. Song không ngờ Khổng Tử khen Tử Lộ mà lại trách Tử Cống. Như vậy xem ra, muốn biết một người làm việc thiện hay ác, không thể chỉ nhìn trên kết quả là nước mắt, mà phải xét đến hiệu quả lâu dài. Không thể chỉ nghĩ đến ảnh hưởng trong hiện tại, mà lại phải xét đến việc đúng sai của tương lai. Không thể chỉ là luận cá nhân đắc thất, mà phải nghĩ đến quan hệ đại chúng. Hiện nay làm tuy là thiện, song nếu lưu truyền về sau có hại cho người thì đó cũng không phải là thiện. Hiện nay làm tuy không phải là thiện, song nếu lưu truyền sau này có thể giúp đỡ người khác thì tuy dường như là bất thiện, mà thực ra là thiện.
Đây chẳng qua chỉ nêu ra một việc để nói thôi. Những việc khác lại rất nhiều. Ví dụ như một người làm việc nên làm gọi là nghĩa. Xong có lúc việc nghĩa cũng sai lầm trở lại là việc ác. Ví như người xấu ác có thể không cần phải là khoan thứ. Xong nếu có người khoan thứ cho họ thì cũng không thể bảo đó là việc bất nghĩa. Xong bởi khoan thứ cho hắn lại khiến hắn ta ỷ lại làm nhiều việc là ác hơn nữa. Kết quả nhiều người do đó bị hại. Vì thế ta cũng mang tội, chi bằng không khoan thứ, cho họ sự cảnh báo, khiến hắn không dám phạm tội. Thì tốt hơn không khoan thứ là bất nghĩa, khiến cho họ không tái phạm tà nghĩa. Đó gọi là việc nghĩa. Mà dường như bất nghĩa. Lễ độ là một đức tốt. Mọi người nên học, nhưng cần có đức độ. Đối đãi người lễ độ là đúng. Xong nếu quá đáng trở lại khiến cho người trở nên kiêu ngạo, hay thành ra nịnh nọt, cúi lòn thì là phi lễ. Chữ tín rất quan trọng, song phải xem tình hình. Ví dụ như vì giữ chữ tín nhỏ mà làm lỡ việc lớn. Trái lại, làm mất đi chữ tín lớn thì đó không phải là tín. Yêu thương người vốn là lòng từ. Song nếu yêu thương quá đáng, trở lại khiến cho người ỷ lại. Yêu thương quá đáng, trở lại khiến người ỷ lại. Hư hỏng thì đó không phải là lòng từ. Cho nên phải suy nghĩ cho kỹ vấn đề này, phán đoán cẩn thận. 5. Sao gọi là công chánh và thiên lệch? Trước đây, Tể tướng Triều Minh là Lã Văn Ý, khi vừa từ chức tể tướng về quê, vì ông làm quan thanh liêm, công chánh, toàn quốc đều hết sức là kính quý. Song không ngờ có một người nhà quê sau khi uống rượu say
mắng Lã Công. Song không vì thế mà Lã Công nóng giận, còn nói với người làm của mình: tên này uống rượu say, không nên là chấp nhất. Lã Công liền đóng cửa, không để ý đến. 1 năm sau, tên này phạm tội, chết, bị đưa vào ngục. Lã Công mới hối hận bảo: nếu lúc đó dạy cho hắn một bài học, đưa đến quan phủ trị tội, có thể trị tội nhỏ để ngăn tội lớn, thì đâu đến nỗi có ngày nay hắn bị là tử tội. Lúc đó chỉ vì ông ta nợ mới tha, không ngờ trở lại làm hại hắn. Tên đó ban đầu ngỡ là ngay cả bắn tể tướng cũng không sao, nên mới tiếp tục phạm tội, gây nên kết quả xử chết. Đó là ví dụ. Về người có tâm thiện mà lại làm việc ác, cũng có khi có tâm ác mà làm việc thiện. Ví dụ như có một nhà giàu gặp là 5 đói kém. Người nghèo đói ban ngày cướp gạo đi chợ. Người giàu bèn đi thưa với quan huyện: quan huyện lại không chịu xử vụ này. Nhưng người nghèo đó càng lộng hành, ngang nhiên, lấy của người. Do đó người giàu bèn cho người bắt giam tên đó lại. Nhưng người khác thấy vậy không dám cướp giật nữa. Nếu không làm vậy, chợ búa sẽ loạn. Cho nên tuy thiện là công chánh, ác là thiên lệch. Nhưng cũng có trường hợp động cơ làm thiện mà bên ngoài làm việc ác. Đạo lý này mọi người phải suy nghĩ cho kỹ. 6. Sao gọi là việc thiện? Phân nửa là trọn vẹn. Kinh dịch nói: một người không tích thiện thì không có danh tiếng tốt. Kinh thư cũng bảo: tội ác của vua trụ đầy giống như sâu tiền đã xỏ đầy, nhưng thùng đồ đã hết chỗ. Nếu ta cố gắng để dành mỗi ngày thì nhất định sẽ có khi đầy. Từ khi nhà Trương mở nước cho đến vua trụ, tội ác tích chứa đã đầy. Do đó không muốn
mấy chốc mà mất nước. Nếu không chất chứa thì sẽ không đầy. Cho nên nói tích thiện, tích ác như chứa đồ. Đó là nói làm việc thiện phân nửa và đã đầy đủ. Ngày xưa có một cô gái nghèo đến chùa lễ Phật. Chỉ có 2 đồng tiền đem ra cúng dường hết. Không ngờ vị hòa thượng chủ trì lại đích thân đến trước Phật rồi hướng công đức. Cầu tiêu trừ tội chướng cho cô. Sau này cô ta được vua cho vời vào cung. Quý phi sau khi giàu có, cô mang mấy ngàn lạng bạc đến chùa cúng. Nhưng lần này hòa thượng trụ trì lại sai đệ tử của mình hồi hướng cho cô. Cô này không hiểu tại sao lần trước bố thí ít lại được hòa thượng chủ trì coi trọng, còn lần này lại không. Mới hỏi, lần trước con chỉ bố thí 2 đồng tiền, thầy lại đích thân hồi hướng cho con. Lần này con cúng dường 2.000 lạng bạc, thầy lại không đích thân hồi hướng cho con. Không biết là lý do gì. Vị chủ trì trả lời, trước đây con cúng dường tuy ít song vô cùng là chí thành chí thiết, nên nếu thầy không đích thân hồi hướng, e không xứng với tâm thành này. Nay con bố thí tuy nhiều song không chân thiết chí thành như lần trước, cho nên thầy cho người hồi hướng thay cũng đủ. Vì vậy 2 đồng tiền bố thí vẫn kể là việc thiện trọn vẹn. 2.000 lạng bạc vẫn coi là việc thiện phân nửa. Vào triều Hán, đạo sĩ Chung Ly đem phương pháp luyện đơn của mình truyền cho Lã Động Tân. Có thể chỉ sắt, hóa vàng, đem ra cứu giúp cho người nghèo. Lã Động Tân hỏi Chung Ly, sắt biến thành vàng, xin hỏi bao lâu lại biến? Chung Ly đáp, sau 500 năm sẽ biến thành sắt. Lã Động Tân bảo, như vậy sẽ hại người 500 năm sau.
Tôi không muốn làm việc như vậy. Chung Ly dạy Lã Động Tân điểm sắc quá hoàng. Chẳng qua là muốn thử tâm của ông mà thôi. Cho nên khi nghe Lã Động Tân nói như vậy, biết là ông có tâm thành chân thật mới nói. Tu tiên phải tích chứa đủ 3.000 việc công đức. Ông nói được một lời như vậy thì 3.000 công đức đã đủ. Đây chỉ là một lời nói mà công đức viên mãn. Lại nữa, làm việc thiện không nên bao giờ cũng nhớ đến cho là mình làm được việc là rất vĩ đại. Nếu tâm vô chấp được như vậy, cho dù chúng ta làm việc thiện gì, bất luận lớn nhỏ, đều là công đức viên mãn. Có cái bình sâu mà có cái gỏi là công đức viên mãn. Còn như cả đời cố gắng làm việc thiện mà cứ chấp tướng, chấp công thì vẫn là việc thiện không viên mãn. Ví như đem tiền ra giúp đỡ người, phải không thấy mình là người cho, đối tượng là người nhận, và vật được cho quý giá như thế nào. Đó gọi là tam luân không tịch. Mình người, vật đều bất khả đắc. Chỉ có nhất tâm thanh tịnh. Nếu làm việc bố thí được như vậy, dù bố thí chỉ một đấu gạo, cũng có thể gieo trồng công đức vô biên. Cho dù bố thí 1 đồng, cũng tiêu trừ được vô lượng nghiệp chướng. Còn nếu đem tâm chấp tướng, chấp công ra bố thí, cho dù là bố thí 20 lạng vàng, cho kẻ nghèo, công đức vẫn không viên mãn. Sao gọi là việc thiện lớn, việc thiện nhỏ? Trước đây có một người tên gọi là Trọng Đạt, làm quan trong Hàn Lâm học viện. Có một lần bị quỷ dẫn hồn đến địa phủ. Phán quan bảo thư biện đem quyển sổ ghi công tội cho ông khi ở trên dương gian cho xem. Khi quyển sổ ác đem đến, ác ghi nhiều đến nỗi là chớp đầy cả sân.
còn ghi việc thiện thì chỉ là một quyển sách nhỏ. Phán quan lại bảo đem 2 loại cổ ghi thiện ác đem cân, xem bên nào nặng, bên nào nhẹ. Không ngờ số lượng ghi việc ác tuy nhiều song lại nhẹ hơn một quyển sổ ghi việc thiện. Làm chủ vận mệnh. Lúc đó Huệ Trọng Đạt hỏi: tôi chị có 40 tuổi, lẽ nào lại phạm nhiều tội ác như thế sao? Trả lời: chúc sinh đã cởi trần, khỏi tâm động niệm, không chi là chẳng phải tội. Chẳng phải nghiệp, đâu cần để đến có hành động làm mới gọi là tạo tội. Huệ Trọng Đạt lại hỏi quyển sổ ghi việc thiện kia là điều thiện gì? Phán quan trả lời: từng có lần vua định xây cầu đá ở Tam Sơn là công trình lớn nhất. Người từng tâu sớ lên can ngăn việc này để tránh làm chỗ cho dân. Huệ Trọng Đạt bảo: tôi có trình lên, song vua lại không nghe lời, vẫn cứ tiến hành. Vậy việc tấu sớ của tôi cũng có giá trị hay sao? Phán quan bảo: tuy vua không nghe lời can gián, nhưng tâm lành muốn 100.000 nhân dân của ông khỏi cảnh khốn cực cũng đủ, đã vô lượng. Khiến vua nghe lời thì công đức đó càng lớn. Cho nên lập chí làm việc thiện, mục đích có lợi ích cho nhân dân, đất nước thì việc thiện. Dù nhỏ song công đức lại rất lớn. Giả sử chỉ vì lợi ích riêng của mình thì việc thiện dù nhiều mà công đức cũng chẳng bao nhiêu. Sao gọi là việc thiện khó làm mà dễ làm? Bậc tiên triết xưa đã bảo: khắc chế lòng tư dục của mình. Phải bắt đầu từ hơi khó trừ nhất. Học trò của Khổng Tử
là Phàn Trì hỏi Khổng Tử: sao gọi là nhân? Khổng Tử trả lời: phải từ nơi khó ra sức. Khổng Tử nói: